Lá bài chủ của Đàm Tùng Vận ẩn chứa trong bộ phim ăn khách nào? Studio độc quyền của Đàm Tùng Vận đã bị hủy bỏ, nghi ngờ đang ở vị thế tiến gần hơn đến vốn. Cô thống trị màn ảnh với 3 tác phẩm, chứng tỏ sức mạnh đột phá của mình. Đội ngũ này lựa chọn kịch bản một cách chính xác và chuyên về các vở kịch có kinh phí vừa và nhỏ nhưng có uy tín cao. Việc hủy bỏ studio có thể liên quan đến việc tuân thủ thuế và tránh rủi ro theo quy định. Trò chơi vốn của Đàm Tùng Vận đã làm dấy lên nhiều đồn đoán. Vào ngày 9 tháng 9 năm 2024, hãng phim văn hóa truyền hình Kinh Du Thượng Hải đã lặng lẽ bị hủy bỏ. Đây là nền tảng được Đàm Tùng Vận thành lập với số vốn đầu tư duy nhất là 1 triệu nhân dân tệ để thực hiện tham vọng nghề nghiệp của mình, nhưng đã lặng lẽ đóng cửa 3 năm sau đó. Điều kỳ lạ hơn nữa là 2 hãng phim khác có bàn tay vô hình nào đó đã nhấn nút xóa. Khi cả mạng lưới đang đồn đoán liệu cô có giải nghệ hay không, cô lại thống trị các tìm kiếm hot với 3 tác phẩm bom tấn về Thư Kim Nhân Gia, Tiểu Yêu và Lam Hương Như Cổ. Tại sao thủ đô lại xóa cái tài khoản cũ của cô trong khi mở ra một cục diện mới cho cô? Đàm Tùng Vận đã thành lập một studio vào những năm đầu để kiểm soát nguồn lực và có quyền phát biểu. Nhưng các studio riêng lẻ đang gặp khó khăn trong bối cảnh chính sách thắt chặt và chi phí tăng cao. Hành động hủy bỏ có vẻ như là sự co lại, nhưng thực chất nó là tín hiệu tiến gần hơn đến mức vốn hóa lớn nhất. Ví dụ, Huawei Phim và TV đã tham gia sâu vào các bộ phim bom tấn như In the Name of Family và Walking into the Wind. Và mối liên hệ về vốn giữa Huawei và Wanda Group trùng với thời kỳ bùng nổ tài nguyên của Đàm Tùng Vận trong studio riêng lẻ rút lui có thể là để đổi lấy quyền trao đổi tài nguyên với các nền tảng lớn hơn. Nhóm của Đàm Tùng Vận được mệnh danh là thợ săn thị trường. Họ đặt cược vào The Best of USA trong thời gian chiếu phim dành cho thanh thiếu niên, ra mắt Thục Cẩm Nhân Gia khi trào lưu thú cưng hóa trang cổ trang đang thịnh hành. Và tạo ra In the Name of Family khi chủ đề gia đình đang thịnh hành. Quan trọng hơn, việc lựa chọn phim truyền hình luôn tránh sự can thiệp của tầng lớp thượng lưu và tập trung vào dòng phim vừa và nhỏ, có danh tiếng cao. Không chỉ giảm thiểu rủi ro mà còn tích lũy được sự yêu thích trong nước. Chiến lược này phù hợp với sở thích của vốn đối với tài sản ổn định. Từ nhân vật kiếm tiền trong Thục Cẩm Nhân Gia, đến hình tượng tóc trắng váy đỏ trong Tiểu Yêu nổi đình nổi đám trước khi lên sóng và tạo nên kỳ vọng. Mỗi bộ phim của Đàm Tùng Vận cảm giác làm giàu nhanh chóng trong thời kỳ kinh tế suy thoái. Tình yêu dành cho di sản văn hóa phi vật thể dưới sự phục hồi của trào lưu dân tộc và sự đổi mới phản thói quen sau sự mệt mỏi về mặt thẩm mỹ của phim cổ tích. Điều mà Capitol đánh giá cao không chỉ là kỹ năng diễn xuất của cô mà còn là khả năng biến những chủ đề ngách thành vấn đề phổ biến. Đây chính là mối liên hệ trực tiếp giữa đầu tư quảng cáo và xếp hạng nền tảng. Trên mạng có tin đồn cô có quan hệ ngầm với tập đoàn Wanda. Nhưng sau khi tin đồn bí mật kết hôn với Hoa Hàng năm 2023 bị vạch trần, mối quan hệ vốn liếng càng thêm mơ hồ khi bộ phim mới Lam Hương Như Cổ khởi quay. Danh sách phim truyền hình phát sóng cùng thời điểm của Mango TV đột nhiên được điều chỉnh, nghi ngờ là trò chơi lịch chiếu giữa các nền tảng đã kéo cô vào cuộc chiến vốn liếng bí mật. Việc các hãng phim liên tục hủy hợp đồng có liên quan đến việc tuân thủ thuế rủi ro về mặt pháp lý của vốn hóa ngôi sao. Trong ván cờ vua kinh đô của Đàm Tùng Vận, bạn nghĩ nước đi nào là chí mạng nhất? Nên dựa vào Hoa Trạch để bám vào các đại gia, hay dựa vào những bộ phim nhỏ mà đẹp để phản công lại kinh đô? Hoặc có lẽ, quân át chủ bài của cô không phải là vốn, mà là bộ lọc khuôn mặt trẻ thơ không bao giờ phai của khán giả. Hãy chia sẻ lý lẽ của bạn trong phần bình luận. Xét cho cùng, trong ngành giải trí, sự thật thường kỳ lạ hơn kịch bản. 3 bộ phim truyền hình phải xem của Đàm Tùng Vận, từ thanh xuân đến công sở, con đường thăng tiến của cô gái ngọt ngào. Khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, bạn có thể nghĩ đến khuôn mặt trẻ thơ của cô ấy ở tuổi 18, hoặc sự kết hợp hoàn hảo của cô ấy với nhiều thần tượng nam. Nhưng điều thực sự khiến bà giành được vô số người hâm mộ chỉ người vừa cười vừa khóc.
Hôm nay tôi muốn giới thiệu 3 tác phẩm tiêu biểu của Đàm Tùng Vận ở các giai đoạn và phong cách khác nhau. Sau khi xem chúng, bạn chắc chắn sẽ bị chinh phục bởi kỹ năng diễn xuất của cô ấy. 1. The Death of Us, một cơn sốt của tuổi trẻ, kiệt tác ngọt ngào của một cô gái. Nếu bạn chỉ được chọn một vở kịch đại diện cho tuổi trẻ thì đó phải là The Death of Us. Ghen ghen. Do Đàm Tùng Vận thủ vai, có mái tóc ngắn và mặc đồng phục học sinh. Cô và học sinh giỏi nhất Iu Hua, do Liu Hao Rang thủ vai, từ bạn cùng bàn trở thành người yêu của nhau. Diễn giải hoàn hảo về cuộc phản công của học sinh xấu Y và tình yêu thầm kín. Cảnh hai người lén nhìn nhau trong lớp học và chơi đùa ngoài sân chơi dường như đưa khán giả trở về thời trung học của chính mình. Bộ phim này không chỉ giúp Đàm Tùng Vận bứt phá khỏi thưởng diễn viên mới. Điểm số cao 8. 9 trên Đao Bần cũng chứng minh được vị thế kinh điển của nó. Xét cho cùng, ai mà chưa từng khóc khi nghe câu anh ấy là anh ấy tuyệt vời nhất lúc đó, và tôi là tôi tuyệt vời nhất sau này. Nếu bạn muốn trải nghiệm một tình yêu đích thực thì bộ phim này rất đáng để đầu tư. 2. Lấy danh nghĩa người nhà, tình cảm gia đình không huyết thống. Đỉnh cao của sự chữa lành. Vai diễn Lý Kiến Kiến của Đàm Tùng Vận trong Nhân danh gia tộc có thể được miêu tả lại mặt trời nhỏ trên trái đất. Cô có 2 người anh trai không cùng huyết thống, do Tống Uy Long và Trương Tân Thành thủ vai. 3 người họ lớn lên cùng nhau và chữa lành nỗi đau của nhau từ gia đình ban đầu. Lý Kiến Kiến là người lập dị và thông minh. Cô ấy lấy trộm dưa hấu của anh trai và kể chuyện cười trên bàn ăn. Cô ấy thực sự là một. Bộ phim này đã mang về cho Đàm Tùng Vận đề cử giải thưởng Golden Eagle và giải thưởng Magnolia, đồng thời tạo nên kỳ tích về lượng người xem cho Mango TV. Bình luận của khán giả. Lòng lạc quan của Lý Kiến Kiến không hề ngây thơ, nhưng sau khi nhìn thấu cuộc sống, cô ấy vẫn yêu đời. Nếu bạn thích những câu chuyện gia đình ấm áp và có chút cay đắng, bộ phim này chắc chắn sẽ khiến bạn vừa khóc vừa cười. 3. Thục Cẩm Nhân Gia, thám tử cổ trang tình yêu ngọt ngào. Kiệt tác mang đậm chất chính phú. Ai bảo phim truyền hình kinh phí thấp không thể thành công? Thục Cẩm Nhân Gia đã tự tạo cho mình một lối đi riêng với hiệu ứng đặc biệt 5 xu, vài trang phục và đạo cụ 10 nhân dân tệ, tất cả đều nhờ vào kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân. Đàm Tùng Vận vào vai nữ thám tử viên Cẩm Hà, người mạnh mẽ, quyết đoán khi giải quyết. Cô vừa điều tra vụ án vừa nhai chân gà. Đồng thời cũng có thể giao lưu với Lục Nghi lạnh lùng, do Nhậm Gia Luân thủ vai, và thể hiện tình cảm, góp phần tạo nên những cảnh quay nổi tiếng như nụ hôn trên mái nhà và nụ hôn đút thuốc. Bộ phim này đã khiến Đàm Tùng Vận thống trị danh sách tìm kiếm hot trên Weibo trong 1 tháng liên tiếp, thậm chí cư dân mạng còn nói đùa, kỹ xảo càng hời hợt thì chính phú càng hay. Nếu bạn thích trang phục ngọt ngào ở truyện trinh thám hồi hộp thì đừng bỏ lỡ kỳ tích giá rẻ này. Tại sao bạn lại giới thiệu 3 sản phẩm này? Phạm vi diễn xuất của Đàm Tùng Vận trải dài từ khuôn viên trường học đến nơi làm việc và trang phục cổ xưa, với phạm vi rộng lớn nhưng không hề có cảm giác bất tuân. Cô ấy rất giỏi trong việc sử dụng diễn xuất tinh tế để khiến các nhân vật trở nên sống động, sự ngu ngốc của Cảnh Cảnh, sự chữa lành của Lý Kiến Kiến, sự nhanh nhẹn của Nguyên Cẩm Hà như những người bạn xung quanh cô ấy. Quan trọng hơn, những bộ phim của bà luôn truyền tải sức mạnh của sự trưởng thành ẩn sau lớp vỏ ngọt ngào, dù đó là sự hối tiếc của tuổi trẻ, mối quan hệ gắn bó của tình cảm gia đình hay niềm đam mê nơi công sở. Mọi người đều có thể tìm thấy sự đồng cảm. Đối với những ai chưa xem, hãy nhanh tay chọn một phim để xem nhé. Có lẽ trong giây tiếp theo, bạn cũng sẽ gia nhập đội quân ghê Tống Quốc, biệt danh của fan Đàm.